Xin chào tất cả các bạn, mình là Eric, chủ nhân của YouTube channel Hải Sơn IT. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta có thể cài đặt hệ cơ sở dữ liệu quan hệ MySQL cho cái máy tính của chúng ta nha. Cụ thể ở đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta gọi là cài đặt cái thằng PHPMyAdmin, một cái công cụ mà gọi là nó cực kỳ dễ dàng cũng như rằng là nó sử dụng cực kỳ thuận tiện nha các bạn. Ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng hệ cơ sở dữ liệu quan hệ nha các bạn. Đây chính là lý do tại sao chúng ta dùng thằng này thôi. Còn các bạn yên tâm rằng là nó có tên là PHPMyAdmin, tuy nhiên rằng là chúng ta không học PHP đâu nha. Rồi, thì mục đích của chúng ta cài đặt đấy các bạn, thì sau này để gọi là con React của chúng ta đây các bạn này, nó muốn lấy lên được dữ liệu thì bắt buộc nó cần phải kết nối đến database, có phải không? Thì ví dụ ở đây thì mình đang chạy một cái gọi là cái con process của chúng ta lên rồi đấy các bạn thấy rằng là cái thông tin ở đây, ví dụ như rằng là cái email này, bản chất rằng là mình lấy ở đây các bạn này, nó lưu trong database của chúng ta đây này, Hải Sơn IT. Đấy chính là lý do tại sao chúng ta có ở đây nha. Thì ở đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn dùng cái này. Nhiều bạn thì có thể gọi là chúng ta biết có một thằng khác, đây chính rằng là MySQL. Các bạn có thể biết rằng có một thằng khác có tên rằng là MySQL Workbench, đúng không các bạn? Tuy nhiên rằng là việc các bạn dùng thằng này các bạn cài đặt khá chỉ là lâu. Đây chính là lý do tại sao mình không hướng dẫn các bạn dùng thằng này. Ở đây thì chúng ta có một công cụ khác có tên rằng là PHPMyAdmin nha. Thì để cài đặt cái thằng này thì các bạn, bản chất của việc các bạn cài đặt thằng này thì cuối cùng chúng ta sẽ ra được một cái màn hình như thế này các bạn này. Mỗi một lần mà các bạn muốn gọi là các bạn muốn khởi động cái database của chúng ta lên, các bạn chỉ cần nhấn nút start lên thôi. Sau đấy thì các bạn sẽ click vào cái chữ admin ở đây này, thì nó sẽ mở ra cái database của các bạn. Chúng ta sẽ dùng browser, chúng ta sẽ dùng trình duyệt nha các bạn. Ở đây thì chúng ta sẽ thao tác trực tiếp như thế này luôn, nó cực kỳ nhanh, cực kỳ nhẹ cũng như rằng là cực kỳ thuận lợi so với việc rằng là các bạn dùng thằng MySQL Workbench nha. Thì chia sẻ một chút trước khi cài đặt ấy, ngày xưa đấy các bạn có một chuyện rằng là bạn bè của mình ấy, thời sinh viên của mình nó không thể cài được cái thằng MySQL Workbench. Thì thành ra rằng là nhóm của mình ấy, chuyển hết qua dùng thằng này, nó cực kỳ tiện luôn các bạn. Và các bạn yên tâm một điều rằng là những điều nào ấy, thằng MySQL Workbench làm được thì thằng này cũng làm được. Nhưng các bạn từ cách các bạn viết câu lệnh SQL cho đến việc các bạn import, export nó dùng cực kỳ dễ nha. Đấy chính là lý do tại sao mình hướng dẫn các bạn cái này thôi. Các bạn cũng yên tâm một điều rằng là đi làm chúng ta dùng cái này đấy. Đấy chính là lý do tại sao mình chia sẻ tới các bạn. Ở đây thì để cài đặt được cái công cụ của chúng ta thì các bạn chỉ cần gõ cho mình gọi là chúng ta sẽ download sàn pp nha các bạn. Lý do chúng ta dùng cái thằng sàn pp đây các bạn này, nó là một cái stack, tức rằng là nó sẽ hướng dẫn các bạn ở đây này. Ở đây thì nó sẽ cài đặt sẵn cái ngôn ngữ PHP cho máy tính của chúng ta, cũng như rằng là nó sẽ cài đặt cái hệ cơ sở dữ liệu MySQL. Các bạn lưu ý rằng là ở đây các bạn cài version nào cũng được nha. Chúng ta không cần phải quan tâm gọi là PHP version bao nhiêu, cũng như rằng là các bạn thấy rằng là version cũ thì PHP version 7 này, version mới hơn thì gọi là PHP version 8 này, cũng như rằng là version gọi là mới hơn nữa cũng là version 8 nha các bạn. Ở đây thì các bạn sẽ gọi là tùy thuộc vào hệ điều hành của các bạn có thể gọi là download cho Windows này, các bạn có thể download cho Linux, hay rằng là các bạn có thể download cho thằng này nha. Ở đây thì các bạn sẽ nhấn vào nút download thôi thì nó sẽ tải về cho các bạn, nó cực kỳ nhanh thôi. Cũng như rằng là quá trình các bạn cài đặt đấy, các bạn cũng chỉ việc rằng là nhấn next, nó cực kỳ dễ luôn. Đấy chính là lý do tại sao mình chọn công cụ này. Các bạn không cần phải set up một cái gì nha các bạn chỉ cần download, chúng ta nhấn nút cài đặt, chúng ta nhấn next là xong thôi. Ở đây thì mình sẽ không gọi là không quay lại quá trình mình làm nữa nha các bạn, bởi vì rằng là mình có một kênh channel YouTube, đấy chính là Hải Sơn IT. Thì trên channel này của mình cũng đã hướng dẫn các bạn gọi là cài đặt công cụ này rồi. Thì các bạn yên tâm rằng là đường link đến video mình hướng dẫn ở đây mình sẽ để gọi là kèm theo video này nha. Ở đây thì mình đã có một cái video, đấy chính là video thứ 19 này các bạn này. Trong video này thì mình hướng dẫn các bạn cách chúng ta gọi là cài đặt cái hệ cơ sở dữ liệu MySQL. Thì ở đây thì mình sẽ chờ một xíu để mình bỏ qua cái advertisement đây. Thì trong khóa học này thì mình cũng hướng dẫn các bạn gọi là chúng ta cài đặt cái thằng sàn pp thôi các bạn. Đây thì các bạn sẽ chờ mình xíu nha. Thì ở đây thì chúng ta cài đặt cơ sở dữ liệu. Ở đây thì đúng rằng là cái thằng này, ở đây thì mình sẽ kéo lại đoạn đầu. Mình sẽ xem một xíu xem nào. Chúng ta download sàn pp 1 phút 09 đây các bạn này. Đây. Thì quá trình mình cài đặt cũng cực kỳ dễ thôi các bạn. Trong video này thì mình cũng minh họa cho các bạn xem thôi. Đây này. Mình cũng nhấn download nha các bạn. Đây này, chúng ta so với thằng mình cũng nói qua về cái thằng MySQL Workbench ở đây. Các bạn download về này thì sau đấy thì các bạn sẽ nhấn next thôi. Tại vì trong video này mình cũng tháo và mình cũng làm giống hệt cho các bạn xem thôi mà. Rồi. Thì đây chính gọi là cái video gọi là hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn tải về thì chúng ta sẽ có một cái thư mục như thế này các bạn này. Ngay trong ổ C của chúng ta ấy, nó sẽ có một cái ổ C nha các bạn. Chúng ta sẽ có một cái thư mục đấy chính là sàn pp. Các bạn sẽ nhấn vào đây nha. Ở đây thì các bạn sẽ cần phải có một cái đấy chính là sàn pp control panel đấy các bạn này.
thì các bạn sẽ nhấn vào cái này, các bạn click vào cái này thì nó sẽ mở ra được cái terminal giống như thế này các bạn này, dàn PP Control Panel. Bạn nào mà muốn dùng cái này như một cái shortcut đấy, các bạn sẽ nhấn phải chuột nha, chúng ta nhấn phải chuột và các bạn sẽ gọi là Send to Desktop ấy, chúng ta sẽ tạo một cái shortcut ngoài desktop của chúng ta. Thì những lần sau ấy các bạn chỉ cần nhấn vào đấy thì nó sẽ mở ra thôi. Thì cá nhân mình thì mình để sẵn luôn ở bên trong này các bạn này, đây này, dàn PP Control Panel. Thì các bạn mở ra nha, chúng ta mở ra ấy, thì nó sẽ có một cái giao diện như thế này. Các bạn muốn chạy cái thằng MySQL thì các bạn sẽ cần phải chạy cái máy ảo của nó, đây chính là máy ảo Apache. Sau đấy thì chúng ta sẽ chạy cái gọi là cơ sở dữ liệu của chúng ta lên, thì các bạn sẽ chạy hai cái đầu tiên nha. Và để mở được cái giao diện của nó, các bạn chỉ cần nhấn vào chữ admin thôi thì ngay lập tức nó sẽ mở ra cái đường link cho các bạn. Thì như vậy là xong rồi nha các bạn, nó cực kỳ đơn giản luôn. Thì đây chính là gọi là cách chúng ta cài đặt nha. Thì mục đích gọi là mình hướng dẫn các bạn dùng cái thằng này chỉ có một lý do đơn giản, mình nhắc lại, đấy chính là nó cực kỳ dễ, cũng như rằng là các bạn yên tâm, chúng ta học những công cụ để chúng ta đi làm chứ không phải rằng là chúng ta học ở đây đơn thuần để cho qua một cái project thôi nha. Thì trong video này mình đã hướng dẫn các bạn cũng như rằng là chúng ta đã đề cập tới một công cụ để cho phục vụ đắc lực lưu trữ data cho dự án của chúng ta. Thì trong quá trình thực hiện video này, nếu như rằng là các bạn có điều gì vướng mắc cũng như rằng các bạn có bất cứ câu hỏi gì thì các bạn đừng ngần ngại chứ comment bên trong video cho mình biết để mình có thể hỗ trợ cũng như rằng là support các bạn nha.